Một nhà giáo dục danh tiếng người Nga, Ushinsky đã từng nói, nhân cách của người thầy là sức mạnh có ảnh hưởng to lớn đối với học sinh. Sức mạnh đó không thể thay thế bằng bất kỳ cuốn sách giáo khoa nào, bất kỳ câu chuyện trong ngôn đạo đức, bất kỳ một hệ thống khen thưởng hay trách phạt nào khác. Quả thực, những gì mà các thầy cô đã để lại cho thế hệ trẻ như chúng tôi là vô cùng to lớn và không có một bài ca, tác phẩm nào có thể diễn tả hết được. Chính vì thế mà thầy cô luôn luôn là nguồn cảm hứng bất tận cho biết bao nhà văn, nhà thơ trên thế giới. Hôm nay, nhân ngày 20 tháng 11, chúng tôi gồm có những bạn Tố An, Nhật Minh, Khánh Ngân, Hà Phương, Giang Lam, Quang Tùng, Hà Anh, Phương Nhi, Phương Chi, đại diện cho lớp 8A1, xin giới thiệu tới thầy cô và các bạn một tác phẩm về đề tài giáo viên mang tên Viết lên hy vọng. Câu chuyện Viết lên hy vọng được viết dưới ngòi bút tài tình của Erin Google và các nhà văn tự do. Erin Google vốn xuất thân là một giáo viên người Mỹ nổi tiếng với phương pháp giảng dạy độc đáo và đã truyền cảm hứng cho vô số học sinh. Bà đồng thời cũng là một nhà văn nổi lên nhờ cuốn sách Viết lên hy vọng, xuất bản năm 1999 và đã được chuyển thể thành bộ phim Những nhà văn tự do năm 2007 vàng danh khắp nước Mỹ. Cuốn sách mà chúng tôi sắp giới thiệu với các bạn sau đây, Viết lên hy vọng, là một ấn bản của nhà xuất bản Lao động với chiều dài 14,5cm và chiều rộng 20,5cm. Cuốn sách gồm 460 trang ấy là những trang nhật ký đầy cảm xúc của Erin Google cũng như những nhà văn tự do kể lại trong cuộc hành trình tìm cho mình sự công nhận của cả xã hội. Câu chuyện được bắt đầu vào năm 1994 khi Erin Google, một giáo viên ngữ văn chỉ mới 23 tuổi nhưng tràn đầy sức sống, lý tưởng cũng như lòng yêu thương học sinh vô bờ bến. Cô bước tới ngôi trường trung học Wilson, Long Beach của bang California để bắt đầu buổi dạy đầu tiên của mình. Lớp học đầu tiên mà cô phải đứng lại là một lớp hết sức đặc biệt, với biết bao thành phần hư hỏng, cứng đầu, hết thuốc chữa và vô cùng nguy hiểm. Phía sau cánh cửa lớp học 203, học sinh được chia thành từng nhóm theo màu da của họ. Nhóm châu Á thì chỉ chơi và nói chuyện với châu Á. Người Mỹ thì cũng chỉ trò chuyện với người Mỹ mà thôi. Cũng như thế, người Latin chỉ được coi là phù hợp với người Latin. Chính vì điều đấy mà lớp học này cũng trở nên xa cách, chia rẽ. Hơn nữa, vì quá cá biệt nên lớp học 203 chưa từng một lần được các thầy cô để ý hay quan tâm. Những người học sinh đặc biệt này gần như đã chẳng còn một chút niềm tin hay hy vọng vào những vị giáo viên của mình nên họ đã tỏ thái độ vô cùng chống đối và bất hợp tác. Với cô cùng Béo cũng vậy, họ dùng tất cả các trò quậy phá như đánh nhau, xé sách vở, nói chuyện riêng, cũng như trốn tiết chỉ để đuổi cùng Béo ra khỏi lớp. Đứng trước những chiêu trò hết sức ác độc ấy, cô cùng Béo đã không hề đầu hàng bởi cô luôn tin tưởng vào học sinh của mình. Cô tin rằng với sự nỗ lực và giáo dục của mình, các em chắc chắn sẽ vượt qua nghịch cảnh và được hưởng sự giáo dục như bất kỳ người khác trên thế giới này. Một ngày nọ, Erin đang giảng bài thì thấy các bạn học sinh của mình truyền cho nhau một tấm giấy. Cô vô cùng ngạc nhiên khi phát hiện đó lại là một bức vẽ phân biệt chủng tộc. Cô càng ngạc nhiên hơn khi biết rằng gần như tất cả học sinh trong lớp đều không hề hay biết gì về cuộc tàn sát người Do Thái của phát xít Đức và các nước cùng phe trong Thế chiến thứ hai. Khi mà quân phát xít cũng dùng những bức tranh như thế để kỳ thị người Do Thái. Nhưng dường như chính các em lại đang là nạn nhân của một cuộc chiến khác, một cuộc chiến không được tuyên bố nhưng không kém phần đau thương và thống khổ. Erin quyết định giới thiệu với cả lớp hai cuốn sách viết về lòng khoan dung của con người. Đó là hai cuốn nhật ký có rất nhiều nét tương đồng của Anne Frank, cô bé nạn nhân trong cuộc tàn sát người Do Thái trong chiến tranh thế giới thứ hai, và Zlata Filipovic, người thiếu nữ viết về cuộc sống của mình trong cuộc chiến ác liệt ở Sarajevo. Rồi cô cho lớp chơi một trò chơi. Cô vạch một đường kẻ ở giữa lớp, rồi bảo học sinh của mình nếu đã trải qua một việc nào đó rồi thì bước tới vạch kẻ. Cô hỏi: ai đã từng chứng kiến bạn mình bị giết trong các cuộc ẩu đả? Ai đã mất đi bố mẹ? Sau mỗi câu hỏi, gần như cả lớp lại đứng gần tới vạch kẻ hơn. Hoạt động này đã giúp cho cô Erin hiểu học sinh của mình hơn, nên cô quyết định phát cho các bạn học sinh một quyển nhật ký và nói: kể từ hôm nay,
Các bạn hãy viết về cuộc sống của mình hay bất kể thứ gì đó vào cuốn nhật ký này. Nếu các bạn muốn cô đọc thì hãy đặt nó vào trong tủ, còn nếu không muốn cô đọc thì cô sẽ không đọc. Hôm sau, ngược lại với những gì mà cô Conwell nghĩ, cô mở chiếc tủ ra và bất ngờ khi chiếc tủ ấy được lấp đầy bằng những quyển nhật ký của học sinh mình. Từ những dòng nhật ký đó, Andine Conwell đã dần thấu hiểu hơn về hoàn cảnh bi thương, số phận nghiệt ngã của từng em học sinh. Cô giáo trẻ đã từng bước giúp các bạn học sinh của mình lấy lại được niềm tin vào cuộc sống, niềm tin vào chính bản thân. Cô còn bỏ tiền của mình ra để đưa các bạn học sinh đặc biệt của mình tới bảo tàng, mời các bạn đến nhà hàng để trò chuyện với người sống sót trong các cuộc tàn sát. Mặc dù trong cuộc hành trình đưa những học sinh của mình trở nên tốt hơn, cô đã gặp phải biết bao chướng ngại vật. Cha cô thì nói, đám học trò kia sẽ không bao giờ khá lên được. Đồng nghiệp thì lại bảo, cô chẳng cần phải cố gắng, bởi chỉ còn 1 năm nữa thôi là bọn chúng ra trường. Thậm chí, vì dành quá nhiều thời gian cho lớp học mà cô đã bỏ bê gia đình, rồi dẫn đến quyết định chia tay người chồng đáng quý. Nhưng Andine quyết sẽ không bỏ cuộc và tin rằng tất cả học sinh đều sẽ trở thành người có ích cho xã hội. Mong muốn các em không chỉ thay đổi cuộc sống của chính bản thân, mà là còn thay đổi vận mệnh của toàn bộ thế giới loài người. Dần dần qua các buổi học, cũng như cách truyền đạt của mình, lớp học 203 đã trở nên gắn kết hơn, hiểu nhau hơn và thực sự trở thành một tập thể đoàn kết. Cuối cùng, sự cố gắng và nỗ lực của cô Conwell và các bạn học sinh cũng được đền đáp. Họ đã trở nên nổi tiếng và được báo chí truyền thông ca ngợi hết lời. Cuốn nhật ký viết lên hy vọng, nơi tập hợp tất cả những dòng tâm sự đượm tình cảm, cũng chính là một minh chứng cho sự thành công ấy khi nó đã trở nên vô cùng nổi tiếng. Thực sự, tôi đã rất nghẹn ngào khi đọc những trang sách ấy về sự cố gắng, nỗ lực cũng như khó khăn mà Andine đã phải đối mặt khi mới bước chân vào lớp học 203. Đối với một giáo viên mới ra trường mà nói, đó là một thách thức lớn. Nếu như là những giáo viên bình thường khác, có lẽ cô cũng đã bỏ cuộc từ lâu với những học sinh cá biệt này. Nhưng ở cô lại có sự nhiệt huyết của tuổi trẻ, tấm lòng của một nhà giáo và một cô gái. Nhờ vậy mà chúng ta còn thấy được sự cố gắng của cô Andine Conwell cũng là minh chứng cho câu nói. Đối với người giáo viên, cần phải có kiến thức, có hiểu biết sư phạm về quy luật xã hội, có khả năng dùng lời nói để tác động đến tâm hồn học sinh, có kỹ năng đặc sắc nhìn nhận con người và cảm thấy những rung động tinh tế nhất của trái tim con người. Cô còn khiến cho các học sinh cá biệt của mình thấy rằng cô đến với các em bằng sự quan tâm thật sự, muốn các em trở thành những con người có ích đối với bản thân mình trước tiên. Với quyết tâm lấy lại những gì đáng thuộc về các em, cô và những nhà văn tự do của mình đã làm rung chuyển không chỉ trường học mà là cả nước Mỹ. Và đến nay, những dòng viết hy vọng đó đã và đang trở thành những món quà quý báu cho những ai đang rơi vào tuyệt vọng. Cái gì xuất phát từ trái tim sẽ đi đến được từ trái tim. Cuốn sách này còn giúp cho mỗi người đọc có góc nhìn sâu sắc hơn của những đứa trẻ là nạn nhân trong cuộc chiến đầy bi thảm. Tuy đây chỉ là những dòng nhật ký được tập hợp lại, nhưng nó lại có sức hút lạ thường, không hề khiến cho mọi người chán nản hay khó hiểu. Mỗi người chúng ta cũng có thể viết nhật ký và tạo nên những điều kỳ diệu như người cô Andine Conwell và các học sinh của cô trong cuốn sách Viết lên hy vọng. Tất cả các nhà văn tự do đều tốt nghiệp từ trường trung học Wilson. Đóng lại cuốn sách Viết lên hy vọng, dường như tôi vẫn cảm thấy một chút gì đó nuối tiếc, như muốn giữ tôi ở lại trong những trang sách ấy một lần nữa, để rồi lại một lần được sống với lớp học 203, sống trong những kỷ niệm của các học trò đặc biệt này. Cuốn sách quả thật là hấp dẫn và cuốn hút làm sao. Cuối cùng, nhân ngày 20 tháng 11, chúng con đại diện cho tất cả các bạn học sinh trường trung học cơ sở Chu Văn An xin phép được gửi những lời cảm ơn chân thành, sâu thẳm tận trái tim tới các thầy cô giáo trong nhà trường cũng như trên toàn đất nước Việt Nam này. Những bài học của các thầy cô luôn luôn có giá trị vô cùng to lớn và giúp đỡ cho bọn con rất nhiều. Để khắc ghi và đền đáp những công ơn vô giá của các thầy cô, chúng con hứa sẽ học tập thật tốt để chiếc giỏ gặt hái đầy ắp quả ngọt xứng đáng. Những phần quà của nhà trường vào mỗi thứ Hai hàng tuần chính là động lực, mục tiêu cho những sự cố gắng không ngừng của chúng con. Nó cũng chính là những món quà nhỏ để bọn con mang tặng thầy cô. Lời cuối cùng xin phép được kính chúc các thầy cô có thật nhiều sức khỏe và niềm vui để có thể tiếp tục đưa những chuyến đò chở đầy tri thức và ước mơ cập bến. Chúc mừng Ngày Nhà giáo Việt Nam!